DENSO Factory Ice 2025 đã thuộc về Xin được chào mừng các quý vị đại biểu, khách quý, các thầy cô giáo, các bạn sinh viên đang đến với trận chung kết DENSO Factory Ice 2025 ngày hôm nay. そして今日この場にいる全員がベトナムの成長と発展に貢献するそのためのスタートを切る一歩にしていきましょう。さあ今日一日楽しんでいきましょう。các chàng trai đến từ đại học Phenica, đội thi được yêu thích nhất PKA Automotive. Ba đội thi giành giải triển vọng DENSO Factory Ice 2025. Giải ba PK Automotive. Giải nhất của DENSO Factory Ice 2025 đã thuộc về và xin chúc mừng DENSO đã giành giải nhì. Giải nhì trị giá 50 triệu đồng. Giải nhất nhà vô địch DENSO Factory Ice 2025 trị giá 100 triệu đồng.